Con này con Aerox nhá, con này là Blue Switch, nhưng mà con này là phím của Cherry luôn nhé, Switch Cherry luôn nhé, không phải là Switch tàu nhé, không mon không meo các kiểu này, Switch Cherry luôn. Con này mới mình nhớ không nhầm thì nó rớt vào khoảng 2 triệu gì đó. Con này mình bán cũ bây giờ là 500.000, khuyến mãi một chuột, khuyến mãi một chuột nhé. Tặng một lót lớn luôn. Con này là cam K60M RGB luôn nhé. Còn bản này không RGB bây giờ mình đang bán là 380, không led. Có led thì là 500 cả chuột. Đấy. Có chỗ để tặng thôi. Hàng hãng chứ đẳng cấp cũng là nó cũng khác rồi. Aerox cũng palette kim loại. Nói chung là em này thì không chê trách được gì. Cái tay dài chống giật nhá, không phải là nó kim loại, nó không giống như có mấy con tàu nhá. Giờ giật tung rồi nhá. Dùng rất là ok luôn. Đấy, chạm chân đất luôn. Hàng giới hạn nhé, con này thì nhà mình không còn nhiều. Con này với con full hand này nhà mình chắc chỉ rớt vào còn khoảng hơn trăm con thôi. Anh em nào lấy thì để số điện thoại cho mình, hoặc là liên hệ số điện thoại 0898 999 077.